puisque personne n'a rien à se dire, on pourrait peut-être faire une minute de silence. Quelquefois, vous êtes vraiment trop bête. Non. Une minute de silence, ça peut durer très longtemps. Une vraie minute de silence, ça dure une éternité. Ok. 1, 2, 3. Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Sự im lặng không đơn thuần chỉ là sự vắng mặt của âm thanh, cũng giống như màu đen không chỉ là sự thiếu vắng của màu sắc. Im lặng tồn tại trong nhiều bối cảnh khác nhau và không bao giờ có cái gọi là sự im lặng tuyệt đối. Vào năm 1952, tác phẩm 4 phút 33 giây của John Cage ra đời và bản nhạc đó trông như thế này. Không có gì cả, dù bản thân bản nhạc là một thí nghiệm về sự im lặng, nhưng thực chất lại là một thí nghiệm về âm thanh. Khi không có âm nhạc, những âm thanh khác sẽ lại nổi lên. Trong điện ảnh cũng vậy, sự vắng mặt của âm thanh có thể được sử dụng như một công cụ kể chuyện. Một khoảnh khắc im lặng được đặt đúng chỗ trong một cảnh phim có thể truyền tải ý nghĩa mạnh mẽ hơn nhiều so với lời thoại. Hãy bắt đầu với mục đích đầu tiên. Im lặng nhằm hướng sự tập trung của khán giả về nội tâm của nhân vật, về những gì nhân vật đang nghĩ hoặc cảm nhận, từ đó tạo nên sự đồng cảm. Ví dụ như trong Lost in Translation, phân cảnh cuối phim khi Bob thì thầm vào tai Charlotte, nhưng khán giả lại không nghe thấy lời thoại. Một ví dụ khác là một phân cảnh vô cùng đơn giản nhưng lại nặng về mặt tâm lý trong A Ghost Story. Vật lộn với nỗi đau mất chồng, người vợ trong một trạng thái trống rỗng ngồi trên sàn bếp ăn hết một chiếc bánh. Bao trùm phân cảnh là sự im lặng hoàn toàn và do đó nỗi đau càng hiện diện rõ ràng hơn. Bằng việc hiểu được nội tâm nhân vật, cảm xúc của nhân vật đồng thời cũng được khuếch đại mạnh mẽ hơn. Ở cảnh cuối phim Whiplash, sau một hồi trống dài, máy quay chuyển sang ánh mắt của hai thầy trò trong một khoảnh khắc im lặng kéo dài. Qua đó, nhấn mạnh tâm trạng của họ trước khi kết thúc bộ phim bằng một hồi trống hoành tráng. Steven Spielberg cũng tạo ra một cảnh phim kinh điển trong giải cứu binh nhì Ryan. Khi nhân vật Miller do Tom Hanks thủ vai đổ bộ lên bờ biển Omaha, anh ngay lập tức phải đối mặt với nỗi kinh hoàng tột độ của chiến tranh, với những tiếng hét chói tai kết hợp với tiếng nổ lớn của súng cối. Và rồi sự im lặng đột ngột bao trùm trong khoảnh khắc Miller đang phải thích nghi với sự hỗn loạn và chết chóc. Mục đích tiếp theo của sự im lặng là khiến phim ảnh gần hơn với hiện thực. Ví dụ trong bộ phim No Country for Old Men, có rất ít nhạc nền, khiến các cảnh phim trở nên chân thực và căng thẳng hơn, tạo cảm giác như bạo lực đang thực sự tồn tại trong đời thực. Một trong những phân cảnh sử dụng sự im lặng vô cùng xuất sắc khác là cảnh cuối phim Sound of Metal. Bộ phim kể về một tay trống nhạc rock đột nhiên bị mất khả năng nghe. Cuối phim anh quyết định gỡ bỏ mấy trợ thính và chấp nhận sự im lặng của cuộc sống mới. Một khoảnh khắc kết phim hoàn hảo khiến người xem trải nghiệm cảm giác sống trong sự im lặng hoàn toàn của nhân vật chính. Trong một thế giới ồn ào, đôi khi sự im lặng cũng có thể được dùng để tạo bầu không khí và tâm trạng. Ví dụ, A Quiet Place là một bộ phim gần như diễn ra hoàn toàn trong im lặng. Chỉ có âm thanh của môi trường và những tiếng động nhỏ. Điều này giúp xây dựng một bầu không khí căng thẳng, nơi một tiếng thở không đúng lúc cũng có thể khiến người ta mất mạng. Trong Contact, đạo diễn Robert Zemeckis đã bắt đầu bộ phim bằng một khoảnh khắc im lặng khó quên. Ngay lập tức đã tạo nên một ý niệm về quy mô của vũ trụ.
Mở đầu bằng cảnh quay trái đất với hàng trăm âm thanh tín hiệu vô tuyến. Nhưng càng di chuyển ra xa, những tín hiệu này yếu dần và chẳng mấy chốc người xem bị bỏ lại một mình, trôi nổi trong một không gian trống rỗng, im lặng. Ở đây, khoảng trống thính giác đã mang lại một trải nghiệm thị giác ấn tượng. Từ bầu không khí này, sự im lặng trở thành một yếu tố đẩy sự hồi hộp lên gấp bội trong những cảnh phim kịch tính. Trong bộ phim Raging Bull, để tăng cường hiệu ứng bạo lực, đạo diễn Scorsese đã tạo ra một khoảnh khắc hoàn toàn im lặng trước cảnh Robinson đấm Jack một cách điên cuồng giữa trận đấu quyền Anh. Hay trong phim Sự im lặng của bầy cù, cảnh Clarice đi vào căn hầm tối và bị Buffalo Bill theo dõi được đặt trong sự im lặng. Không có nhạc nền, chỉ có hơi thở và tiếng động nhẹ, làm tăng sự căng thẳng đến tột độ. Sự căng thẳng này sẽ càng nổi bật hơn nữa khi im lặng được dùng như một sự tương phản với âm thanh. Ví dụ như cảnh va chạm sau trong Star Wars The Last Jedi. Hay một phân cảnh khác cũng tương tự như vậy trong Interstellar. It is nuts. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu bỗng nhiên một lúc nào đó mọi thứ trở nên tĩnh lặng và mình chỉ có thể kể câu chuyện của mình qua những ánh nhìn và tiếng mưa rơi xào xạc. Sự im lặng trong điện ảnh không chỉ là khoảng trống giữa những âm thanh mà còn là một khoảnh khắc của chiều sâu, của sự kết nối giữa khán giả và bộ phim. Chính trong sự im lặng này, ta đối diện với nỗi đau sâu thẳm nhất, niềm vui thuần khiết nhất và những suy tư chưa từng gọi thành tên. Và rồi khi tiếng nhạc trở lại, khi lời thoại vang lên, ta nhận ra rằng sự im lặng không phải là sự vắng mặt, mà là một thứ ngôn ngữ riêng biệt trong dòng chảy của điện ảnh. Vì đôi khi những gì ta nhớ nhất không phải là những câu nói, mà là khoảnh khắc khi tất cả lặng im. Bon, moi j'en ai marre, je vais mettre un 17.